Thế giới song song là giả thiết về sự tồn tại song song các vũ trụ, trong đó bao gồm tất cả mọi thứ tồn tại và có thể tồn tại như không gian, thời gian, vật chất, năng lượng và các định luật vật lý. Theo các nhà vật lý, thế giới song song có tồn tại và tương tác với thế giới chúng ta. Lấy một ví dụ cụ thể, nếu ta được sinh ra trong thế giới này thì đồng thời cũng có ta khác sinh ra trong một thế giới khác. Những ta này vừa là những tồn tại độc lập nhưng thống nhất với nhau. Chẳng hạn, nếu ta ở bên này chết đi, thì ta ở một thế giới song song nào đó vẫn có thể tồn tại, mà chúng ta vẫn gọi cái ta ấy là linh hồn, ma. Những hình ảnh chúng ta cho rằng là ma phải chăng là phản ánh chân thực của sinh mệnh ở không gian khác? Ngoài những hình ảnh ma quái, nhiều trường hợp kỳ dị xảy ra khiến chúng ta kinh ngạc và chỉ có thể giải thích rằng những thế giới song song đang xen vào nhau. Một bóng ma, một nỗi ám ảnh, hình ảnh người đã khuất đều cho thấy có lẽ cá nhân đó vẫn sống và đang ở thế giới khác, và đơn giản là chúng ta may mắn nhìn thấy thế giới của họ. Dưới đây là những câu chuyện chứng minh thế giới song song thực sự có tồn tại. 1. Hiệu ứng Mandela. Hiệu ứng Mandela là một lý thuyết về thế giới song song dựa trên sự việc một nhóm rất nhiều người có cùng ký ức về các sự kiện trong quá khứ, mặc dù những sự kiện đó chưa bao giờ xảy ra. Những người ủng hộ lý thuyết này cho rằng các thông tin mà nhiều người cùng nhận thức được có thể là thông tin đúng. Có thể tồn tại một số lỗ hổng về thời gian trong quá khứ, nơi mà dữ liệu trong thế giới song song đã trao đổi với thế giới của chúng ta. Hiệu ứng Mandela lần đầu tiên được miêu tả vào năm 2010 khi một blogger tên là Fiona Bo đã chia sẻ trải nghiệm của cô ấy với một nhóm cộng đồng online tên là Jargon. Đây là một cộng đồng online mà ở đó rất nhiều người cùng có ký ức về việc Nelson Mandela, nhà hoạt động dân chủ châu Phi, đã chết ở trong tù vào năm 1980. Tôi nghĩ rằng Nelson Mandela đã chết trong tù. Tôi nhớ rất rõ về những phóng sự vào buổi sáng ngày hôm đó, được chiếu trên TV bao gồm các cuộc bạo loạn và bài phát biểu của vợ ông ấy nữa. Và rồi tôi nhận ra ông ấy vẫn còn sống, Fiona cho biết. Phải chăng những khoảnh khắc mà những người đó nhìn thấy là phản ánh của sinh mệnh, một cuộc đời khác của ông Nelson ở thế giới song song? 2. Lenia Bakir Godro lạc vào thế giới song song. Bên cạnh những hình ảnh kỳ lạ xuất hiện trong tiềm thức con người, cũng có nhiều trường hợp mất tích một cách bí ẩn, được cho là không may lạc vào cõi vô hình cạnh thế giới của chúng ta. Ngược lại, có những người sống ở nơi chưa từng biết đến đột nhiên lọt vào vũ trụ chúng ta đang sống. Đối với họ và vũ trụ xuất xứ của họ, thế giới của chúng ta là một vũ trụ song song. Một trường hợp ly kỳ như vậy đã xảy ra với Lenia Bakir Godro, một phụ nữ ở Tây Ban Nha. Mọi chuyện bắt đầu vào buổi sáng ngày 16 tháng 7 năm 2008. Lenia thức giấc và không nhận ra tấm trải giường mà cô vừa nằm ngủ. Nó có màu sắc không như bình thường. Cho rằng mình bị hoa mắt, cô không nghĩ nhiều về điều này, nhưng ngay sau đó cô để ý những thứ nhỏ nhặt chung quanh và thấy có điều gì đó không đúng. Căn hộ của cô không thay đổi, nhưng có một vài thứ dường như đặt không đúng chỗ, như thể chúng không thuộc về nơi đây. Một số vật dụng bị mất, trong khi hiện diện một số khác mà cô chưa từng thấy trước đây. Có gì sai ở đây? Cô cảm thấy bối rối và hoang mang về những khác lạ này. Khi tôi đi đến xe của mình, tôi luôn để nó ở bãi đậu xe quen thuộc và thường đi đến văn phòng, nơi tôi đã làm việc ở đó 20 năm. Nhưng khi về căn hộ của mình, nó không phải là căn hộ của tôi nữa. Nó có tên trên cửa ra vào, nhưng tên tôi không có trên đó. Tôi nghĩ là tôi đã nhầm tầng, nhưng không, đó là tầng của tôi. Khi tôi gọi điện đến văn phòng và tìm kiếm tên mình, tôi vẫn làm việc ở đây, nhưng trong một bộ phận khác, tôi thậm chí không biết phải báo cáo lên cấp trên như thế nào. Có lẽ Lenia đã đi nhầm vào một thế giới song song khác. 3. Người đàn ông đến từ quốc gia không tồn tại. Một trường hợp khác về người đàn ông kỳ lạ đến Tokyo năm 1954 với một hộ chiếu từ một quốc gia không tồn tại, tên là Tauret. Những nhân viên hải quan đã tạm giam ông, nhưng hộ chiếu của ông không phải là giả. Nó có con dấu được đóng bởi quốc gia Tauret và thậm chí cả con dấu của Nhật Bản từ lần viếng thăm trước đó. Người đàn ông thề rằng Tauret là một quốc gia ở châu Âu đã có lịch sử 1.000 năm, và ông cũng lấy ra các giấy tờ khác như báo cáo của ngân hàng với tên quốc gia trong đó. Sau nhiều giờ, những nhân viên hải quan đã tạm giữ ông trong khách sạn với bảo vệ gần đó để đảm bảo rằng ông không rời khỏi căn phòng, trong khi họ kiểm tra mọi thứ. Sáng hôm sau, ông đã biến mất không dấu vết. Cảnh sát đã tìm kiếm nhưng không tìm thấy được gì, ông ta chỉ đơn giản là đã biến mất. 4. Thế giới song song nơi mà ban nhạc The Beatles chưa bao giờ tan rã. Vào năm 2009, một người đàn ông tên James Richard ở Livermore, California, lái xe từ Tulloch về nhà với chú chó của mình. Khi anh tấp xe vào lề để chú chó đi vệ sinh, nó đã phóng nhanh theo một con thỏ. Anh vội đuổi theo nhưng bị vấp ngã và bất tỉnh. Khi tỉnh dậy, anh thấy mình đang đứng cạnh một cỗ máy kỳ quặc ở trong một công ty của một người đàn ông tên là Jonah.
Người đàn ông này nói rằng đã tìm thấy anh bị bất tỉnh khi đang đi công tác cho một công ty du lịch. Lúc đó, Ronald và Richard đã trò chuyện về văn hóa nhạc pop trong vũ trụ tương ứng của họ và phát hiện ra rằng ban nhạc The Beatles không chỉ tồn tại trong không gian này mà tất cả họ vẫn còn sống và vẫn đang sáng tác âm nhạc ở một chiều không gian khác. Richard đã có được một cuộn băng cassette có nhãn Everyday Treatment. Trong đó có các bài hát của Beatles chưa từng tồn tại trong không gian của chúng ta. Richard thậm chí còn tải các bài hát lên một trang web. 5. Người phụ nữ lạc vào thế giới song song, một phiên bản đen tối của miền quê cũ. Một người phụ nữ tên Caron đang lái xe từ San Bernardino đến Riverside, quê cũ của cô. Cô muốn đến thăm nơi quen thuộc này một chút. Nhưng khi đến nơi thì cô không thể tìm thấy nơi ở cũ của mình và tất cả các ngôi nhà đều trông rất khác lạ. Cô quyết định lái xe đến con phố mà bà cô từng sống, nhưng phát hiện ra nó cũng đã bị thay đổi. Khi cô cố gắng đến thăm nghĩa trang nơi chôn cất ông bà cô thì thấy nó không có ở đó nữa và khu đất đã được rào lại với cỏ dại mọc tùm. Cảm thấy bối rối, Caron tấp vào đại lộ University, nơi thường tìm thấy các nhà hàng, khách sạn và các cơ sở kinh doanh khác. Nhưng đập vào mắt cô lại là một khu vực nhếch nhác, đầy hình vẽ trên tường, và những người ở đó khiến cô cảm thấy sợ hãi. Cô không dám ra khỏi xe, cảm thấy nếu cô tương tác với những người này thì cô sẽ bị mắc kẹt ở đó mãi mãi. Sau một hồi bực bội vì không nhận ra được những thứ ở đó, cô ấy quay trở lại Paris. Vài năm sau, cha của Caron qua đời và được chôn cất trong cùng một nghĩa trang với ông bà của cô. Khi cô đến nơi, mọi thứ trở lại như cách mà cô đã nhớ khi lớn lên. Caron tin rằng trước đó cô đã lạc vào một thế giới song song, một phiên bản đen tối của Riverside. Giả thuyết hố đen là cánh cửa kết nối với vũ trụ khác. Theo New Scientist, vào năm 2007, các nhà vật lý cho rằng hố đen có thể đóng vai trò như những cánh cổng không gian, thời gian. Cánh cổng này là con đường tắt nối giữa không gian và thời gian như khi ta gặp tờ giấy để hai điểm cách xa nhau trở nên gần lại. Hố đen hoàn toàn có thể trở thành đường hầm đưa con người đến vũ trụ khác nếu con người có khả năng sống sót khi vượt qua hố đen. Những hiện tượng trên đây là bằng chứng theo một ý nghĩa nào đó, giúp chúng ta hình dung về khả năng tồn tại của một thế giới khác. Dĩ nhiên, vũ trụ vô cùng rộng lớn, nhưng hiểu biết của con người là hữu hạn và chúng ta vẫn cần nhiều thời gian hơn nữa để đi tìm câu trả lời. Chủ đề kỳ này đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.